Xin chào các bạn, hôm nay mình trình bày cách làm hoa từ trái thơm. Thơm chín, ăn tươi thì đã ngon rồi, mình đâu cần phải để phơi làm gì. Có điều là thơm to như vậy mà mình mua chỉ có 2 đồng, mua 1 tặng 1 nghĩa là có 1 đồng 1 trái à. Cho nên mình mới sấy khô và để dành ăn vặt. Ngoài ra, hoa này mình có thể trang trí bánh trái trông cũng dễ thương lắm. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cái cách của mình làm. Trái thơm chín, nhưng mà các bạn chọn thì cũng đừng có chín quá, nó chỉ vừa chín tới thôi. Chín quá thì khi mình sấy nó nhiều mật, nhiều cái chất chua cũng khó làm cho đẹp. Mình sẽ xài thêm 10 cái trái Nam Việt Quốc này để làm nhụy, nhưng cái đó là chỉ là tùy thích thôi. Trái thơm thì mình cắt đầu cắt đuôi xong thì mình sẽ gọt vỏ. Khi mà các bạn gọt vỏ thì mình gọt thế nào mà cho nó mỏng, chỉ rời cái phần mà vỏ xanh là được, còn cái mắt thì mình sẽ lấy riêng. Mình thấy người ta gọt, người ta lấy vô cả 1 cm luôn á. Cái này mình lấy sơ sơ thôi, chỉ lấy cái phần ở phía ngoài. Bây giờ xong cái phần vỏ rồi thì mình lấy mắt của nó. Lấy mắt kiểu này thì không có phí phạm nhiều mà cũng dễ nữa. Bạn chỉ cần cái dao nhỏ nhỏ, cái bảng nhỏ nhỏ thì mình làm dễ hơn. Khi mình lấy mắt như vậy mình cắt ra cái để làm cái hoa thì những cái chỗ mà nó lấy mắt nó làm cánh hoa giống thật hơn. Thấy Mỹ người ta muốn lấy mắt thơm, người ta lấy cái muỗng người ta xúc vô đó là mất một miếng luôn. Mình cắt kiểu Việt Nam mình cắt kiểu này cũng đâu có khó khăn gì đâu mà nhanh nữa. Một lần mình lấy như vậy 2 nhát là cũng 3-4 lỗ, 3-4 cái mắt. 2 trái thì mình sẽ coi cái chỗ nào mà không bị thúi hắn không phải là thúi mà hắn bị bầm dập gì đó thì mình cũng lấy nó ra. Để không như vậy cũng đẹp nữa. Cái này mình nó mật nó ngọt lắm, mình ăn sống cũng ngon nữa. Mình cắt bỏ những cái nào mình không thể cắt thành cái miếng hoa được thì mình cắt bỏ lẫm liền cũng được. Rồi cái dao này mình cắt mỏng không được, thành ra mình phải đổi cái dao khác. Cắt cái này nó dài, với lại nó bạn phải chọn cái dao thiệt là bén mới cắt mỏng được. Nhất là đi qua chỗ cái cụn nó hơi cứng. Mình cắt mỏng thì mình sấy mau khô, với lại ra cái hoa nó đẹp hơn nữa. Mình chuẩn bị sẵn 2 cái khung, 2 cái tre để nướng, mà cái tre này mình không có để thẳng vô, mình lót nó cái miếng silicone nữa. Có nhiều khi nó bị lãi đi, nó không đủ nguyên một miếng thì cũng sực liền. Cắt cũng dễ bị lệch ra lắm. Người ta thì có thể là người ta dùng giấy rồi để bỏ cái miếng thơm vô rồi ép cho nó khô trước. Nhưng mà mình thì mình không có làm như vậy. Mình thích để nguyên cái nước juice của nó, rồi nó tự nó khô thôi. Nếu mà bạn nào mà muốn khô lẹ thì các bạn có thể là lấy giấy mình thấm, mà mình thấm hoài nó cũng không hết nước đâu. Rồi bạn thấy như đó, mình dùng cái trái mà họ dịch ra, mình thấy mình Google nó dịch ra là Việt Nam Quốc gì đó, là mà tiếng Mỹ là cranberry, thì mình cắt ra mình chà để mình lấy cái màu đỏ nó, rồi mình cũng lấy luôn cái miếng đó làm cái nhụy luôn. Có lần mình phơi cái trái peach
phơi lên cái khung làm bánh mì á, có lỗ mình nghĩ đó, phơi lên làm hư cái khung luôn, nó ra làm rét cái khung luôn á. Thành ra mình sợ có nhiều khi nó bị trầy chỗ nào mình đâu thấy mấy cái đồ chống dính á, nó trầy ra mà bị chắc chua vô axit vô là nó bị rỉ sét liền. Cho nên muốn bảo đảm là mình phải lót cái miếng silicone lên. Đây, bỏ màu vô rồi, optional thôi. Rồi mình sẽ đem đi sấy. Bạn có thể sấy bằng cái máy sấy hay là gì, cái này ấy, mình bỏ vô lò luôn, mà nhiệt độ cũng hơi cao là 225 độ F. Thì mình nướng cỡ 1 tiếng đồng hồ, mình sấy 1 tiếng đồng hồ thì mình đem ra, nó mềm rồi thì mình mới bỏ vô cái khuôn mà làm cái cupcake này đó. Mình lật ngược nó lại, nó cũng còn ướt, cái phía dưới nó còn ướt, kệ nó, mình lật ngược nó lại, sau mình uốn rồi ép nó vô trong cái khuôn đó, cho ra cái dạng cái hoa luôn. Tay chân rửa sạch thôi nha. Mà này tại vì cái này là mình làm mình cũng không có nấu nướng gì á, thành ra cái này là ăn liền, bạn làm sạch sẽ. Nếu mà các bạn phơi á, thì mình mùa hè có nắng mình phơi ra, mình bọc cái lớp vải mỏng ở trên á, để cho cỏ ruồi hay là con gì hay bụi bặm nó dính vô, tại vì nó rất là rít. Rồi sau khi mà mình bỏ vô khuôn rồi, nếu mà các bạn muốn ngồi canh á, thì các bạn cũng nướng nhiệt độ cao, tức là 225 độ F, nhưng mà mình không có canh, mình để đó, mình dặn lò 2-3 tiếng đồng hồ á, nó không có cháy mà nó vậy thôi. 170 độ F là cái hoa nó không có khô giòn, nó tại vì có chất mật nhiều á, nó ngọt ở trong đó, thành ra nó ỉu, nó mềm vậy cho nó khô rồi. Còn một cái số mình làm thêm thì nó chưa khô, tại làm cho đủ cái ô của mấy cái cupcake đó luôn á. Nhìn kỹ lại những cánh hoa trông rất là tự nhiên ha. Thì muốn làm cái màu vàng nó tươi đẹp á, thì các bạn có thể sấy nó ở nhiệt độ thấp hoặc là đem phơi ra nắng. Còn cái màu pha cái nhụy đó là tùy thích, các bạn có thể pha màu bằng bất cứ cái màu từ cây, từ quả, cây trái rồi gì tùy các bạn. Còn bỏ vô khuôn đó là để cho nó cong lên, chứ cũng không có phải bắt buộc đó, bạn tùy, bạn có thể làm cái hoa thẳng ra như hoa cánh bướm rồi cũng được. Nếu mà không có xài liền á thì các bạn cần sấy kỹ hơn nữa để cho nó khỏi bị mốc. Rồi cũng như có thể là bạn sấy như vậy nhưng mà để nguội rồi mình bỏ vô hộp kín, rồi mình bỏ vô đông lạnh thì cũng để được vài tháng. Có nhiều khi mình để cả năm sau mình cũng còn cái thơm phơi khô mình ăn á. Thôi cái video cũng đã dài rồi, mình xin tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.